Thưa các bạn, hôm nay mình đi câu tiếp nha. Địa điểm là bè An Bình. Đây, anh chủ cho thuê xuồng anh xây. Bây giờ đã dọn đồ xuống ghe rồi đi thôi ha. Hy vọng bữa nay không bể đâu. Chúng tôm các bạn ạ. Công của đỏ. Đây, tôm An Bình. Không to. Cái này so với Bình Thạnh thua xa. Cái có được. Đi về Bình Thạnh xa quá. Các bạn, câu đầu tiên nha. Cá trong mọi dạng các bạn ơi. Đực dữ rồi. Một con cá chép đó nha. Đây. Chép đây không có to. Mini không. Ăn trùng chứ. Vô rộng. Đây các bạn. Sáng giờ được 2 con tôm, 3 con chép, 1 con mè, 1 con chim. Chép dành chim. Đây tôm ăn chồng, chắc con cá được. Các bạn ơi. Đúng rồi. Đi đã. Khui. Wow, cá mè to. Ok. Cá mè ngon. Đây tới chiều làm chuyện ít chục con này là được, không có mơ ước gì nhiều hết. Rồi đi gọng thôi. Chín cá các bạn ơi. Cần đỏ này nè. Dính rồi. Cá mè biết tắm. Cá mè ăn trùng nha các bạn. Con này hơi bé. Đây, quất nguyên cục trùng đây. Không ăn cám mà ăn trùng hay là hết cám. Bữa nay cá ăn mạnh, tôm ăn yếu xìu. Để dính cá các bạn ạ. Rồi. Cá mè mini không. Tiếp tục ăn mồi trùng nha. Cái này thì chiên giòn là ngon. Dính cá các bạn ơi. Cá mè nữa ở đâu? Đây cá mè. Này thì câu lăng xê. Cá này sẽ dính tận mini không? Chép cũng mini, mè cũng mini. Không có cá lớn. Tôm này ăn yếu. Nghĩ câu tôm này. Giờ ngồi câu cá thôi. Cá các bạn ơi. Thật nhỏ. Không dịch chứ. Mini. Siêu mini. Cái này cái chiên giòn mắm chua. Bao ngon. Nó ăn trùng nữa nha các bạn. Trùng. Mình chơi chùm nho 4, 3 lưỡi cám, 1 lưỡi trùng.
cá tiếp các bạn ơi. Cá này cũng nhỏ nữa rồi. Tiếp tục cá ăn trùng. Đây, trùng đây. Không hao mồi, cục mồi vừa dính, thả xuống dính nữa. Cá ăn nữa các bạn ơi. Sảy như vậy. Vẫn là mồi trùng. 3 cục cám còn nguyên. Ác nói cá nhí không. Cài dính là được. Dính rồi các bạn. Con này chắc hai to chạy đỡ hơn hai con kia. Gì đâu mà có một cần dính hoài, còn mấy cần kia không dính là sao? Vẫn ăn mồi trùng, ăn mùi tanh. Vừa trộn thêm cám nguyên khoa, bình khoa chứ. Thử coi. Tính cá thôi các bạn ơi. Giờ ta cần vàng lập công. Từ cá tí nị. Vẫn ăn trùng. Mà cái gì bữa nay nó toàn ăn trùng không à. Đây, tiếp tục 3 lưỡi. Lưỡi trùng, lưỡi cám thơm với lưỡi cám bình hoa. Thử đây. Ăn các bạn ơi. Cần nâu. Kéo nè. Dính nè. Con này quay nặng à. Thấy giọng to. Nãy mini không. Ô, một cặp luôn. Lần 2 con luôn. Các bạn. Đã chưa? Cái hồi nó không ăn thôi, nó ăn gì nè. Rồi ăn trùng, ăn cám, hết biết đường câu luôn, hết biết đường làm mồi. Một con vô rộng. Đấy. Rồi, một con xuống sông. Hít. Con bự xuống sông chứ. Đây là dính cá nè. Ôi đây còn ấy càng xuống. Cá tiếp. Còn thịt tôm nhưng mà bù lại cá, mặc dù cá không to. Này giờ làm chả lóc xương mệt nghỉ luôn. Đây các bạn. Nhảy ra ngoài nữa đi. Này vẫn ăn trùng. Cá ăn các bạn ạ. Trời ơi, siêu mini. Cá siêu mini. Bắt ghế, cầu ghế hết cá rồi. Siêu mini, ăn cám. Bó tay. Dính tôm các bạn ơi.
Đấy, dịch chưa? Nhỏ xíu à. Ồ, cũng được càng xanh. Càng có màu xanh rất lớn, tôm ăn lại à. Mồi trùng cơm nha các bạn. Trùng lá giờ mắc mà mua không được, kẹp gãy luôn, bỏ càng luôn, ghê thiệt. Tôm các bạn ơi, cảm giác con này to. Wow, khủng khiếp sáng giờ. Wow, khủng khiếp Trời. Quá trời rồi, quá trời rồi, đó trời đã, quá trời đã, thật là khủng khiếp. Không, con này phải hơn 200 gram, hơn 200 gram chứ không nhẹ đâu. Đau. Cầm hai càng anh túm nó lại bóp vô con tôm luôn á. Cái càng mất cái chị à. Có càng cũng ăn mà không có càng cũng ăn. Cho đẹp tôm. Đây các bạn. Ô trời ô. Quá trời đã, quá trời đã. Anh trai lại chào trời. Quá đã, quá đã. Bên kia lên tôm chắc bự rồi. Nặng ơi. Wow. Cái đó là ngon rồi. Cả con nãy được ha. Bên kia có hai bạn con tôm. Bên kia cái xuồng đang đi về. Bên kia dính tôm. Cái cũng bự à. Bình tĩnh thôi. Con tôm to mà càng thế này vậy. Tôm trứng anh. Nó đẻ rồi á. À. Tôm nó đẻ nó ngon lắm. Tôm trứng mới đẻ, càng nhỏ xíu mà tôm to. Các bạn đã kêu hay quá. Đỡ có bị lé không? Tôm tiếp các bạn ơi. Con này cũng hơi nặng. Chắc nhỏ. Ồ cũng được. Số. Đây. Đây là ngon rồi. Để kẹp hoài ta. Đây mà. Quá đã, quá đã. Vậy là được rồi, cái càng xanh là đẹp rồi. Giờ cũng 6 giờ. Thu dọn gần về các bạn ha. Đây, bãi chiến trường đây. Để thu dọn về. Đó, có luôn cá mè một nắng kìa. Phơi sáng giờ nó khô luôn. Giờ chúng ta xem thành quả nha. Đây, cùi. Đặc biệt là hôm nay được một con tôm to, quá trời to luôn. Cá thì có đủ loại, cá, chép, dảnh, chim, đủ hết. Nhưng mà cá bữa nay tí ní không. Cuối cùng là vớt được con tôm hơi to một tí. Rồi, chào các bạn nha. Hẹn gặp các bạn ở clip sau.